Xin chào mọi người, welcome back to my channel. Tên của mình là Thảo Nhi Lê. Tinh tinh. Rất là vui hôm nay mọi người qua channel của Nhi để có thể xem một cái video rất là đặc biệt. Chính là một cái video throwback năm tuổi 20 của Nhi. Tại vì cũng mới mấy tháng trước Nhi đã sinh nhật 30 tuổi. Thì Nhi cũng rất là muốn làm một cái throwback tuổi 20 của Nhi, là từ lúc mà Nhi sinh 20 đến 29 tuổi là trong cuộc sống của Nhi nó thay đổi như thế nào. Tại vì Nhi nghĩ là trong tuổi 20 là cái tuổi mà mình có thể mình thay đổi nhiều nhất và mình phát triển nhiều nhất, cũng là chính là cái thời gian mà mình có thể gọi là mình shape cái tính cách của mình và con người của mình. Thì vì thế trong tuổi 20 nó cũng sẽ là một cái hành trình vô cùng giá trị và cũng rất là nhiều adventure. Vì thế Nhi cũng muốn chia sẻ với mọi người và mình throwback cùng nhau xem là trong tuổi 20 Nhi đã làm được những cái gì, có những ups and downs gì và mình đã vượt qua nó như thế nào để mình có thể bây giờ mình 30 tuổi mình vẫn survive. So let's go. Thật ra mình nhiếp của Nhi ngồi lại Nhi viết những cái key points từ lúc mà Nhi 20 tuổi thì nó cũng có thật sự là rất là nhiều cái gọi là milestone hay là những cái kỷ niệm mà thật sự vô cùng đáng nhớ. Thì một trong những kỷ niệm của Nhi thì ngoài ra đi đại học thì năm 2015 Nhi đã được có cơ hội để có thể được gọi là đi du học. Và lúc đó Nhi chọn đi du học ở Thượng Hải là Shanghai. Và thật ra là Nhi sống ở bên Đức và sống ở bên Tây thì cuộc sống của Nhi rất là ổn định và cũng rất là vui. Nhưng Nhi cảm thấy Nhi muốn khám phá một cái đất nước nào mà nó rất là xa châu Âu, xa những cái gì mình quen thuộc thì nó phải là châu Á. Và bản thân Nhi thì Nhi cũng nghĩ là về Việt Nam để thực tập, hay là không phải thực tập mà về Việt Nam để du học. Nhưng Nhi nghĩ lại là mình đã thực tập trước rồi thì tại sao mình về Việt Nam lại, và Việt Nam nó sẽ là lại cái vùng an toàn của mình, thì mình nên thử một cái gì mới. Thì Nhi đã chọn Thượng Hải, một cái đất nước, một cái thành phố và một cái đất nước rất là to lớn và có nhiều cái sự thay đổi nhiều và cũng hiện đại. Thì lúc mà Nhi đi Thượng Hải thì cái mà Nhi được học là cái sự gọi là độc lập. Tại vì lúc đấy là Nhi mới 20 tuổi ấy, thì Nhi được lần đầu tiên sống xa gia đình. Lần đầu tiên phải tự lo cho bản thân mình, tự nấu ăn, tự tìm nhà ở, và cũng nói chung là có một cái môi trường mới, ngôn ngữ mới và cũng có cơ hội để có thể tìm kiếm những bạn mới. Và thật sự lúc đấy là mình cảm thấy mình trưởng thành rất là nhiều. Tại vì mình chỉ nghĩ mình xa bố mẹ thôi, nhưng xa bố mẹ nó là một cái rất là to lớn ấy. Tại vì lúc mình cũng trân trọng và biết là thật sự là mình sống xa gia đình ấy. Thì lúc mà Nhi đi Thượng Hải thì là nói chung là rất là nhiều fun và cũng có thể nhìn được nhiều cái khía cạnh khác của cuộc sống. Và cũng rất là may Nhi ở bên đấy Nhi cũng gặp rất là nhiều bạn tốt. Có những bạn Nhi vẫn chơi đến ngày hôm nay. Thì đó là một cái milestone đầu tiên của Nhi lúc mà Nhi 20 tuổi, vượt qua vùng an toàn của mình và trưởng thành và cũng độc lập. Thế sau ngày 2018 thì cái việc mà mình muốn đột phá hơn và muốn trưởng thành hơn nữa và độc lập hơn nữa nó không có ngừng lại. Thì 2018 khi mà Nhi đã gọi là tốt nghiệp xong đại học của Nhi học vì ngành thời trang và kinh tế, thì Nhi đã muốn sống ở Việt Nam. Thật ra thì rất là lâu lắm Nhi đã biết là Nhi muốn về Việt Nam rồi. Tại vì Nhi cảm thấy lúc mà Nhi thực tập, lúc mà Nhi 18 tuổi Việt Nam thì Nhi cảm thấy mình có một cái tình cảm rất là đặc biệt với Việt Nam. Thích cái đất nước, thích con người, thích văn hóa và cũng thích cái gọi là cái năng lượng ở Việt Nam ấy. Mọi người rất là trẻ trung, mọi người rất là thích khám phá và cũng thích đổi mới và cũng không bao giờ ngừng để có thể theo đuổi đam mê của mình. Không phải là mỗi Nhi mà những người xung quanh ở Việt Nam như thế, là ai cũng thế. Nhất là ở Việt Nam, về con người của mình cảm thấy như là ai cũng có một cái tư duy kiểu kinh doanh. Hầu như mọi người thấy ở Việt Nam thì ai cũng làm business, ai cũng cố gắng để có thể làm một cái gì cho bản thân mình để phát triển, không chỉ cho bản thân mình nhưng có thể cho gia đình. Thì Nhi cảm thấy cái năng lượng đấy thu hút Nhi về Việt Nam. Và khi 2018 Nhi về Việt Nam thì Nhi quyết định Nhi mở một brand thời trang. Thì brand thời trang chắc là mọi người cũng biết rồi, là Dafale. Xong rồi ngoài ra Dafale thì Nhi vẫn theo đuổi cái sự nghiệp của Nhi làm influencer, là một người truyền cảm hứng. Trước đấy mà Nhi ở bên Đức ấy, thì đó gọi là blogger. Xong rồi về Việt Nam sau này nó gọi là influencer và KOL. Thì nó cả một cái hành trình rất là dài. Thì trong cái thời gian mà gọi mà Nhi về Việt Nam, và Nhi cũng phải thay đổi, điều chỉnh lại cái cách sống của mình. Tại vì mình muốn vào một đất nước mới
mình muốn sinh sống, muốn làm việc, thì chắc chắn là mình cũng phải adjust bản thân mình và mình adapt vào cái môi trường mới của mình. Thì có rất là nhiều cái như phải học. Thì cái mà Nhi nghĩ là trong thời gian mà mình về Việt Nam, mình thứ một là mình sống đây cũng 7 năm rồi, sống xa gia đình, xa những bạn bè, xa những cái điều mình quen thuộc, thì nó phải đi theo với cả rất nhiều cái gọi là sự thay đổi, và đáp ứng với cả cái môi trường xung quanh của mình. Mình không có thể mình sống như ở bên Đức được và có cái tư duy như bên Đức được, và có cách ăn nói và ăn mặc và cái kiểu sống của bên Đức được. Mình về Việt Nam hay mình đi đâu mình cũng phải hòa nhập vào cái văn hóa và cái cách sống của mọi người ở đây. Thì cái đấy cũng là một cái thay đổi rất là lớn của mình. Nhưng lúc mà mình còn 20 tuổi hay là giữa 20 tuổi đi thì cái sự gọi là thay đổi ấy nó cũng còn dễ. Mình trẻ mà mình có thể mình đáp ứng được cái việc đấy. Khi mà mình lớn tuổi, mình 40-50 tuổi thì mới là gọi là khó để mình có thể mình thay đổi cái tính cách của mình và thay đổi cái lối sống của mình. Nhưng lúc mà trẻ thì Nhi cảm thấy rất là vui. Về Việt Nam thì Nhi có rất nhiều cơ hội để có thể khám phá bản thân mình được, trưởng thành lên, làm việc với rất là nhiều nhãn hàng mà Nhi luôn luôn ước mơ là mình có thể làm với mọi người được. Có cơ hội để phát triển sự nghiệp của Nhi thật sự ấy, theo cái gọi là ý nghĩa là theo đuổi đam mê của mình. Và khi mà Nhi về Việt Nam thì lúc mà mình theo đuổi đam mê của mình và mình còn 20 tuổi, mình còn nghĩ là mình còn rất là trẻ, mình có nhiều năng lượng, thì Nhi cứ kiểu bị cuốn theo cái gọi là nguồn công việc và cuốn theo cái speed ở Việt Nam ấy. Ở Việt Nam mọi người cái gì cũng nhanh, thay đổi nhanh và phát triển nhanh, thì cảm giác như là Nhi không có ngừng nghỉ một ngày nào đó. Thì nghĩ lại trong cả 7 năm vừa qua khi Nhi về Việt Nam, thật sự là chưa có một ngày nào là Nhi nghỉ ngơi. Gọi là nghỉ ngơi mà kiểu là nghỉ ngơi ấy. Tại thật ra Nhi đi du lịch hay là Nhi đi đâu đó, hay Nhi một ngày Nhi take off, Nhi vẫn làm việc. Tại vì thật ra Nhi nghĩ là cái điều này là các bạn mà content creator có thể sẽ hiểu Nhi. Tại vì khi mình là một người content creator, một người làm nội dung, cũng là một người truyền cảm hứng, thì khi mình đi du lịch mình cũng sẽ lấy những cái truyền cảm hứng, lấy cái năng lượng đấy để mình tạo ra content. Đi đâu mình cũng chụp ảnh, đi đâu mình cũng take video, đi đâu mình cũng có rất nhiều idea để truyền cảm hứng cho mọi người. Thì trong 7 năm vừa rồi thì thật sự là cả một hành trình kiểu làm việc mà không ngừng nghỉ ấy. Và cũng tại sao? Tại vì cũng sau khi về 1 năm rưỡi ở Việt Nam thì Covid bùng nổ ra, xong rồi nó cũng cho phép mình nghỉ ngơi trong vòng thời gian khá là dài. Đối với Nhi 1 năm rưỡi hay là cả 1 năm thì nó cũng là một sự thay đổi rất là nhiều. Nhưng dù sao lockdown hay là mọi người không ra ngoài đường, Nhi vẫn làm việc ở nhà, vẫn gói hàng, vẫn research về công việc và kinh doanh. Tại vì khi mà mình đã làm business rồi thì mình không có thể mình nghỉ ngơi được. Còn nếu mình muốn nghỉ ngơi thì mình không làm chủ, đúng không? Làm chủ thì mình sẽ có nhiều cái trách nhiệm khác trong cuộc sống. Tại mình cũng phải lo cho team của mình, lo cho nhân viên, lo cho tất cả nhiều người xung quanh của mình, không phải mỗi cho bản thân mình. Thế thì mình cũng có rất là nhiều lo lắng. Nhưng nghĩ là đối với Nhi trong thời gian Covid, cái mà Nhi học được là mình phải trân trọng cuộc sống mình nhiều hơn. Có vẻ lúc mình trẻ mình cứ đi chạy đây chạy đó, mình cứ làm, nhưng mình cũng không có thể mình cũng không có aware nhiều về những cái gì xảy ra xung quanh của mình, như là môi trường, sức khỏe, rồi rất là nhiều cái điều nhỏ trong cuộc sống mà mình không appreciate. Thì trong thời gian Covid mình đã nghĩ ra là cuộc sống có thể thay đổi rất là nhanh. Trong vòng chỉ có 1 ngày thôi, có thể là cuộc sống mình change và change forever. Khi mà sau Covid thì mọi người quay lại cuộc sống thì mình cũng muốn catch up lại cuộc sống, muốn catch up lại kinh doanh của mình, muốn catch up làm influencer lại của mình. Và cả trong mùa Covid Nhi vẫn làm nội dung khi Nhi ở nhà, và cũng thời gian đó là thời gian mà TikTok đã bùng nổ ra và những KOC đã sinh ra đời. Nói chung là cũng là một cái thời gian mà nó có nhiều cái thay đổi cho thị trường làm KOL. Thì cạnh tranh nhiều hơn, truyền cảm hứng nhiều hơn, nhưng cũng có rất là nhiều cái gọi là opportunity mới cho mình để mình khám phá. Trong thời gian Covid thì tại vì mình rất là rảnh, không phải là quá rảnh nhưng rảnh hơn mọi khi, thì lúc anh Nhi cũng không hiểu sao Nhi nghĩ nhiều hơn vì cái hành trình của Nhi ở Việt Nam. Thì ok, mình làm business, mình cũng là một người truyền cảm hứng, mình cũng có một cái gọi là sự nghiệp nào đó, nhưng cảm thấy như ở Việt Nam có rất là nhiều thứ mình còn chưa hiểu và mình chưa khám phá. Thì bản thân Nhi rất là thích làm những cái điều mà vì phụ nữ, vì women empowerment, và
để mà mình hiểu được cái thị trường ở Việt Nam hơn và hiểu được cái thị trường gọi là phụ nữ, thì Nhi rất là muốn khám phá là cái thế giới hoa hậu nó thật sự là như thế nào. Mình cũng một phần là mình rất là curious, là muốn khám phá cái gì mới, muốn đổi mới bản thân mình, muốn có một cái trải nghiệm gì khác biệt. Thì sau khi Covid, Nhi đã quyết định là 2022 là cũng là năm cuối cùng để mình có thể đăng ký được Hoa hậu Hoàn Vũ. Thì Nhi đã quyết định Nhi tham gia Hoa hậu Hoàn Vũ Việt Nam 2022. Và thật ra là Nhi, nói thật thì Nhi không hối hận một giây phút nào hết. Nó là thật sự là một cái trải nghiệm vô cùng là ý nghĩa với Nhi và giúp cho Nhi hòa nhập nhiều hơn vào văn hóa Việt Nam, lối sống của mọi người ở Việt Nam và cách làm việc ở Việt Nam. Và lúc đó Nhi cũng gọi là bùng nổ với cái con người của Nhi nhiều hơn và khám phá được bản thân mình là mình thật sự mình giỏi, có sức mạnh ở ảnh hưởng như thế nào và mình giỏi và mình không giỏi cái gì. Thì trong cả cái hành trình Hoa hậu Hoàn Vũ, đối với Nhi hay gọi nó như là đi lính ấy, đi lính 3 tháng thì mình vừa qua reality show xong rồi vừa học training, get work, training ăn nói, training kiểu nhiều thứ lắm. Và lúc ban đầu Nhi nghĩ là đi thi Hoa hậu là sẽ vui và have fun. Bây giờ đến ăn trưa, spaghetti 2, 3, 5, 6, 7, 8. Nhưng thật ra ngoài ra have fun ấy, nó thật sự là sáng dậy kiểu ngày nào cũng 4-5 giờ sáng dậy, tự make up, tự làm đẹp, xong rồi 6 giờ lên xe, xong rồi bắt đầu 7 giờ 8 giờ standby quay, xong rồi có rất là nhiều ngày phải chụp ảnh và đi trả tài trợ, rồi học rất nhiều bài và cũng phải thử thách bản thân mình để lên sân khấu để mình nói trước ban giám khảo và làm những cái điều mà Nhi chưa bao giờ làm trước đấy. Và thật ra thì trong cuộc thi Hoa hậu Hoàn Vũ, ngoài ra mình rất là mệt và buồn ngủ, thì mình cũng được thử thách bản thân mình, vượt qua giới hạn bản thân mình và Nhi cũng gặp được rất là nhiều người bạn mà Nhi thật sự yêu mến. Hỏi Hà rất là nhây và giỡn rất là kinh luôn á. Mất chưa, nhìn mặt của nó này. Look at her face. Và đến ngày hôm nay Nhi vẫn chơi với mọi người và thật sự là Nhi nghĩ là cái đấy là cái giá trị mà Nhi nghĩ là Nhi trân trọng và Nhi thật sự biết ơn nhiều nhất là khi mình được gặp nhiều người bạn mới. Thật sự là không nghĩ là mình có thể vào top 3 được. Có thể là mọi người không có tin Nhi, nhưng thật sự là tại sao? Thứ một, mình là Việt kiều. Thứ hai, mình cũng là người không phải là quá sõi tiếng Việt Nam. Thứ ba là mình cũng chưa bao giờ mình tham gia một cuộc thi nào ở Việt Nam hết. Vì thế mình cũng không có đủ kinh nghiệm để mình có thể đi xa được. Căng thẳng rồi, căng thẳng công việc nữa, rất nhiều căng thẳng. Bây giờ sắp sửa đi 1 tháng nữa rồi thì ở nhà như thế nào? Mình rất là lo lắng, nhiều thứ quá. Vì thế Nhi nghĩ là cái tâm hồn của Nhi mình vừa đi thi, vừa để khám phá, vừa để trải nghiệm, và mình có một cái gọi là một cái tinh thần thoải mái. Vì thế lúc mà Nhi thi, Nhi không, tất nhiên mình áp lực, nhưng không phải là Nhi đặt cho bản thân mình là mình đến đây để mình thắng. Nhi đến đây vì Nhi muốn mang một hình ảnh của một phụ nữ Việt Nam tự tin, dám sống, dám theo đuổi đam mê và chăm chỉ làm việc. Mà Nhi đến đây là vì để Nhi trải nghiệm, để Nhi học hỏi và để Nhi có thể tìm những bạn mới. Thì khi mà mình có một cái tinh thần thoải mái hơn thì mình tham gia một cuộc thi, mọi thứ nó sẽ nhẹ nhàng với mình hơn và có thể là mình đi xa hơn. Thì cái đấy cũng là một cái bài học mà Nhi học được trong cái giai đoạn mà Nhi thi Hoa hậu. Ngoài ra đó thì thật ra thì nó cũng một bài học và một cái thay đổi rất là lớn trong cuộc sống của Nhi. Tại vì mọi người nói đúng, tự nhiên mình trở nên Hoa hậu hay Á hậu thì ngay ngày hôm sau cuộc sống của mình sẽ thay đổi hoàn toàn. Và không chỉ thay đổi từ là một người bình thường hay là một cái người bình thường đi thành một người nổi tiếng, mà là môi trường của mình, cách làm việc của mình và ekip của mình và tất cả mọi thứ xung quanh của mình tự nhiên thay đổi trong một đêm. Và Nhi nói thật, Nhi không có ready cho cái việc đấy. Đâu, Nhi thật sự Nhi không có ready và Nhi không biết là những cái gì nó sẽ đến tới với Nhi. Tại vì Nhi chưa bao giờ đi tham khảo là cái showbiz thật sự là như thế nào. Nhi là một người Nhi thích truyền cảm hứng, thích làm KOL, thích làm content, nhưng Nhi chưa bao giờ nghĩ là bản thân mình sẽ bước chân vào showbiz. Và
ở Việt Nam thì mình ở trong giới hoa hậu thì có vẻ là mình sẽ automatically mình bước vào showbiz một cách nào đó, và nó thay đổi cuộc sống Nhi thật sự là nhiều. Tự nhiên trong 2 năm đăng quang thì mình rất là bận rộn, chạy rất là nhiều việc, chạy every single day. Nhưng trong thời gian 2 năm đấy trợ lý của Nhi và mọi người mà làm với Nhi, mọi người cũng rất là mệt mỏi. Tại vì ngày nào cũng dậy thì rất sớm và làm việc đến rất muộn, và ngày nào cũng như ngày nào, và ngày nào cũng phải make up, ngày nào cũng phải làm tóc, và ngày nào cũng phải đẹp, và ngày nào cũng phải chỉnh chu. Và mình đi ngoài đường, mình ăn nói, mình làm gì mình cũng phải có một cái standard rất là rõ rệt. Đôi khi một phần nào đó thì mình cũng phải theo một cái hình ảnh khác. Bản thân Nhi là một người rất yêu thích thời trang, đam mê thời trang, nhưng trong cái thời gian đăng quang thì có vẻ là mình không có thể mình theo được cái hình ảnh thời trang quá nhiều được. Tại vì những cái sự kiện mà mình đi, những công việc mình làm nó không còn phải quá là liên quan đến thời trang, có thể là liên quan nhiều đến kiểu đi sự kiện và mặc quần áo gala hơn, rồi đi, nói chung là nó khác hoàn toàn đấy, cả cuộc sống Nhi khác. Và cũng có rất là nhiều người gọi là những người mà theo dõi Nhi trong mạng xã hội, mà theo dõi Nhi lúc mà Nhi 14 tuổi mà Nhi còn sống ở bên Đức ấy, mà cũng nhắn tin là thấy là hành trình của Nhi rất là vui, mọi người cũng rất là happy cho Nhi. Nhưng một phần nào đó mọi người cũng thấy là Nhi phải có một cái sự thay đổi rất là nhiều, và không biết là Nhi có hạnh phúc không. Để mà trả lời câu hỏi là mình có cảm thấy hạnh phúc khi mà mình đăng quang, mà mình đã được trải nghiệm gọi là hào quang à, mình được có thể enjoy được cái hào quang mà nó tự nhiên được đến với mình không, thì một phần nào đó tất nhiên là mình trân trọng cái điều đó, mình cũng rất là happy với cái điều đó, và mình học hỏi rất là nhiều thứ, nhưng nó cũng đi theo với cả rất là nhiều cái mình phải chịu đựng được. Thật ra Nhi cũng chưa bao giờ đi chia sẻ với mọi người, tại vì mình cũng là một người mình rất là biết ơn với những gì mình đã được nhận lại từ mọi người, nhất là cái tình cảm và tình yêu của mọi người đã trao cho Nhi là thật sự là vô giá. Khi mà mình đăng quang xong mà mình được mọi người chú ý đến mình, mọi người yêu mình, mọi người rất là quan tâm đến mình, Nhi cảm thấy thật sự là xúc động. Nhưng cái tình cảm đấy là Nhi không bao giờ nghĩ là mình sẽ được đạt được một cái tình cảm mà nó thật sự nó cao như thế đối với tất cả những fan của Nhi, những người follower của Nhi, những người quan tâm đến mình. Và lúc đấy mình ngày nào mình đi ngủ mình cũng cảm thấy ôi mình thật sự là may mắn. Mình thật sự may mắn là được mọi người chấp nhận mình và yêu mến mình. Nhưng trong cả cái hành trình đấy Nhi cũng phải thay đổi bản thân Nhi rất là nhiều để có thể đáp ứng được cái vai trò đó. Một người gọi là KOL là Key Opinion Leader, một người rất là thích đưa ra ý kiến, có ý kiến riêng của mình và cũng có gu riêng của mình. Thì trong cái thời gian đấy mình không có thể mình 100% là chính con người của mình được nữa, và mình cũng không có thể được phép nói được những cái ý kiến của mình theo cái 100% những gì mình đang suy nghĩ. Tại vì lúc mà mình là KOL, mình là influencer là mình có thể là mình đáp ứng được một cái niche, một cái ngách rất là nhỏ, đúng không? Những người thích thời trang, thích đi du lịch thì đấy là những cái nhắc nhỏ mà mọi người đã thích mình và mọi người theo đuổi mình. Nhưng khi mà mình đã vào showbiz rồi và mình lúc đó mình không phải là còn là mình là một người truyền cảm hứng cho một cái nhắc đấy nữa, mà mình truyền cảm hứng cho mass, cho nhiều người hơn, thì khi đó cái ý kiến của mình và những cái gì mình đã làm, mình nói nó có thể nó thành không tốt, thành tiêu cực. Và nói chung là cái mình muốn chia sẻ với mọi người nói ngắn nó gọn thì mình đã bước chân vào showbiz và mình được trải nghiệm được gọi là cái tình yêu và cái gọi là sức ảnh hưởng của hào quang và nổi tiếng, nhưng nó đi kèm theo với nhiều áp lực. Nó như là một cái áp lực vô hình mà nó tạo xung quanh của mình, mà để cho mình bị thay đổi tính cách của mình, thay đổi con người của mình, làm cho mình bị sợ hãi, lo âu. Và đôi khi những cái lời nói rất là nặng nề ở trên mạng xã hội làm cho Nhi bị phân tâm vì con người của Nhi. Có thể là Nhi không bao giờ Nhi chia sẻ với mọi người, nhưng lúc mà Nhi đứng trên sân khấu Nhi nói là nếu mà có một điều mà Nhi muốn thay đổi hay Nhi muốn chia sẻ với cả lãnh đạo lớn là mình phải đầu tư vào education, vào giáo dục và mental health. I think if I would be a big position in the government, I would choose education and mental health. Tại vì cái đấy nó quan trọng để làm cho những người trẻ có thể phát triển được. Tại vì những người trẻ là the future of the world, right? Thì
khi Nhi nói xong những cái lời đấy trên sân khấu mà Nhi thật sự Nhi là một người Nhi rất là quan tâm đến việc mental health. Vì gia đình của Nhi, vì những người trẻ xung quanh của Nhi có thể cảm nhận những cái điều đó. Nhưng bản thân Nhi trong cả 2 năm, 3 năm vừa rồi, Nhi cũng bị rơi vào cái tình trạng là mental health của Nhi cũng không có ổn định nữa. Nhi nghĩ là trong cái thời gian mà gọi là 1 năm, 2 năm vừa rồi, có thể những người mà follow Nhi, những người mà thật sự là yêu mến Nhi, mọi người cũng thấy là Nhi chia sẻ rất là ít. Nhi không còn chia sẻ nhiều, Nhi không có đăng story nhiều nữa, Nhi cũng không có nói chung là mình active nhưng không active, kiểu như thế. Mình mất cái sự gọi là gần gũi với mọi người. Tại vì trong cái thời gian mà Nhi bước chân vào showbiz thì tự nhiên cũng có rất nhiều người không thích mình. Nhưng cái chuyện đấy bình thường. Khi mà mình nổi tiếng thì chắc chắn là sẽ có rất nhiều người yêu mến mình, nhưng cũng có rất nhiều người không thích mình. Tại vì ý kiến của ai cũng khác nhau, mình không có thể mình đáp ứng được cho tất cả mọi người. Nhưng lúc đấy thì mình cũng được trải nghiệm được gọi là cyberbully, là mọi người trên mạng xã hội mọi người cũng nói chung là có những lời rất là nặng nề với Nhi. Có những người muốn Nhi chết, có những người muốn Nhi đi khỏi Việt Nam, có những người nói là Nhi không có giá trị trên thế giới này, và có những lời nói còn nặng nề hơn mà Nhi không dám đọc. Và trong cái thời gian đấy có thể là ekip của Nhi mọi người còn phải trải qua cái thời gian đó, và mọi người là phải ngồi đọc từng tin nhắn. Và nói chung là mọi người chắc còn tâm lý còn nặng hơn cả Nhi, tại Nhi còn không dám đọc. Nhưng khi mà mình đọc được 1-2 cái thôi, mình đã cảm thấy nó destroy mình. Nhưng lúc đấy Nhi vẫn làm việc tiếp, Nhi không có ngừng nghỉ, Nhi vẫn làm việc tiếp. Don't give up, keep going. Nhi là một người như thế, mình luôn luôn mình tích cực, keep positive, keep going, never give up. Và Nhi nói bản thân mình là không được bỏ cuộc vì những người đang yêu mình và những người đang tin tưởng vào mình. Và sau khi thời gian dài, cả 3 năm rồi, thì nó như bảo như một cái áp lực vô hình nó nhân tạo xung quanh của mình, làm cho mình bị càng ngày càng khép kín lại, càng ngày càng sợ hãi, càng ngày càng không muốn chia sẻ nhiều, và càng ngày càng lo lắng. Có những đêm mà Nhi ngủ mà Nhi nghiến răng mà kiểu nói chung là kinh khủng lắm. Và có những ngày Nhi, và cũng 3 tháng vừa rồi, Nhi nghĩ là Nhi bị rụng hết cả nửa đầu của Nhi. Dù mọi người nhìn thấy cái hào quang của mình ở ngoài trên mạng xã hội, nhìn thấy những cái đẹp nhất của cuộc sống của Nhi, nhưng bên trong của cuộc sống của Nhi nó còn nhiều cái khác mà Nhi phải vượt qua, và phải có nhiều thử thách khác mà Nhi phải vượt qua. Và không chỉ là mỗi là những cái áp lực mà đến từ cyberbully, từ mental health, mà có cả cái áp lực đến từ kinh doanh. Tại vì sau khi Covid thì 2024, từ 2023 đến 2024 thì kinh tế ở cả thế giới, không phải là chỉ ở Việt Nam, và cả thế giới nó đã xoay thoái, nó đã kiểu bị giảm đi. Mọi người ai cũng phải tiết kiệm hơn. Cái sức mua bán và mua hàng của mọi người đã giảm đi, và nó cũng giảm cho Đa Pha Lê, không phải là không. Không phải là Nhi nói là trong 1 năm vừa qua là Nhi bán rất là nhiều, cái đấy là không đúng. Trong năm trước 2024, Nhi và tất cả những người bạn bè của Nhi mà cũng kinh doanh, ai cũng phải vượt qua rất là nhiều khó khăn trong việc kinh doanh. Thì cái lo âu đến từ nhiều cái, lo âu về tài chính, vì kinh doanh, vì nói chung là vì tâm lý, vì rất là nhiều thứ nó kiểu add on làm cho Nhi bị gọi là burn out trong thời gian vừa qua. Đến cái lúc mà kiểu tất cả mọi thứ xù sập xuống, mình kiểu phải tìm lại con người của mình, reshape lại đường đi của mình, và cũng phải lo cho sức khỏe của mình nhiều hơn. Không chỉ là sức khỏe bên ngoài mà cả sức khỏe bên trong. Vì thế nó cũng là một cái hành trình mới đến với Nhi. Và vì thế khi mà Nhi đã trên một cái hành trình gọi là tìm kiếm lại bản thân Nhi, thì Nhi đã ra mắt một cái thương hiệu mới gọi là Nimai, là một thương hiệu mới nước hoa mà Nhi cũng mới launch 2-3 tháng nay. Thì nó là một cái hành trình mới của Nhi. Đa Pha Lê là cái hành trình lúc mà Nhi 20 tuổi, Nhi học yêu bản thân mình, love yourself, be a woman. Khi mình trân trọng mình là người phụ nữ, mình đang càng ngày càng lớn lên, trưởng thành, và để mình là một phụ nữ, và mình yêu cái giá trị mà mình có. Sau đó thì bây giờ đến gọi là 30 tuổi thì Nhi đã tìm kiếm lại bản thân mình, finding myself, và để reshape lại con người của mình, là thật ra tất cả những gì mình đã trải nghiệm trong tuổi 20 để cho Thảo Nhi Lê thành Thảo Nhi Lê như thế nào. Và nó là một cái thời gian để mình gọi là trưởng thành ấy. Trưởng thành nó thật sự là nó có thể là nó rất là hot. Xong rồi sau khi đó thì vì sức khỏe của Nhi thì Nhi cũng quyết định là Nhi đi gọi là triệu chứng
đi trừ trứng của Nhi. Tại vì khi mà mình cũng đã kết thúc những cái mối quan hệ tình yêu mà mình đã rất là trân trọng, tại vì có thể không phù hợp với nhau, không hợp với nhau, không compatible, có nhiều lý do. Thì khi mà cái tình yêu mình tan vỡ và mình cũng có rất nhiều kỳ vọng với tình yêu đó, thì Nhi đã quyết định Nhi trừ trứng. Tại mình không biết là sau khi tình yêu đấy nó không còn tồn tại nữa thì mình có thể mình tìm được một cái tình yêu mới được nữa không. Có thể lúc đó mình cũng rất là lo lắng, không biết là mình có thể thật sự có cơ hội để yêu lại được không. Có rất là nhiều cái Nhi không chia sẻ với mọi người đến ngày hôm nay, tại vì có nhiều cái mình cũng rất là buồn, you know. Nhưng khi lúc đấy Nhi phải đứng dậy, Nhi nói là thôi mình đừng buồn nữa, mình cũng phải take care cho bản thân mình. Thì Nhi đã quyết định đi egg freezing, và nó cũng là một cái quyết định đúng đắn đối với cả Nhi. Để sức khỏe của Nhi nó qua thời gian thì nó không còn quá khỏe nữa, tại vì Nhi làm việc quá nhiều. Thì mình cũng là phụ nữ, mình được trưởng thành hơn và cũng được hiểu nhiều hơn về cái thị trường gọi là showbiz. Ngoài ra thật ra thì lúc mà Nhi thi Hoa hậu thì Nhi cũng thật sự Nhi không có kỳ vọng và Nhi cũng không có nghĩ. Và sau khi năm trước thì Nhi cũng thật sự là đi với tất cả cái mental health problem đi, thì Nhi cũng có rất là nhiều cơ hội để Nhi có thể phát triển bản thân mình. Nhi đã được có cơ hội đi Cannes Festival, đã cơ hội để có thể có những cái billboard, rất là nhiều billboard rất là đẹp ở Sài Gòn. Nói chung là tất cả những cái điều mà Nhi đã đam mê từ lúc mà thanh xuân của mình là mình có những cái điều đó. Và đi trên những cái sàn catwalk của những nhà thiết kế rất là lớn ở Việt Nam, cảm thấy Nhi vô cùng là tự hào về bản thân mình. Và Nhi cũng cảm ơn mọi người thật sự luôn luôn bên cạnh Nhi trong hành trình vừa qua. Và trước khi mình wrap up cái video này thì Nhi cũng muốn wrap up lại tất cả những cái điều mà Nhi đã được học trong lúc mà Nhi 20. Thì là mình phải độc lập, đúng không? Không quan trọng mọi người 20, 21, 22, 25 hay là 30 hay 40, mọi người phải học cái sự độc lập của mọi người, là biết tự take care cho bản thân mình, chăm sóc cho bản thân mình, biết lo lắng cho con người của mình và có thể biết độc lập quyết định cho cuộc sống của mình là mình làm gì tiếp theo. Tại vì bố mẹ của mình sẽ luôn luôn yêu mình vô điều kiện, nhưng bố mẹ mình không có thể luôn luôn lo cho mình tất cả những cái chi tiết nhỏ trong cuộc sống của mình được. Vì thế mình hãy độc lập, hãy tự có những quyết định cho bản thân mình, và cũng hãy có những cái cơ hội để có thể đi du học hay là đi trải nghiệm đây đó, hay làm những cái điều mới để mình có thể mình vượt qua được chính con người mình và những cái vùng an toàn của mình. Cháu Nhi học là không phải ai cũng là bạn của mình. Nói có thể nghe hơi nặng nề, nhưng không phải ai cũng đến với mình là muốn cái điều tốt nhất cho mình. Có những người đến với mình là thật sự người ta yêu quý mình, người ta thương mình vì người ta coi mình như là người bạn. Mình là có thể nó chỉ là công việc thôi, là business, nó cũng chả sao, nó là kiểu hợp tác. Nhưng có những người đến với cuộc sống của mình, người ta không có những cái điều tốt đến với mình đâu. Người ta có những cái điều mà người ta có thể muốn lấy từ mình, muốn lợi dụng mình, hay là muốn làm cái điều gì đó tiêu cực với mình. Thì mọi người hãy sống tỉnh táo và hiểu là trên thế giới này không phải là ai cũng là người tốt. Cái mà Nhi luôn luôn Nhi nghĩ là như một người rất là ngây thơ và luôn luôn một người rất là tích cực và vô tư. Nhi nghĩ là ai cũng là amazing và ai cũng tốt với mình. Nhưng có thể tất cả mọi người ai cũng là một người amazing thật sự, nhưng mọi người có thể không phải là amazing với cả bản thân mình. Thì kỳ ý là mọi người sống cuộc sống này, mọi người tỉnh táo lên, để ý là thật sự là những người nào là người ta muốn tốt cho mình và mình cũng tốt với người ta. Mình phải thích nghi với cả môi trường và cuộc sống của mình. Tại vì khi mà như mình sống một cuộc sống gọi là mình dọn nhà vào một đất nước mới đi, mình không thích nghi thì chắc chắn là mình sẽ không thành công được. Và không phải thích nghi mỗi là mình dọn nhà một cái country mới, mà có thể là mình đến một cái thành phố mới, một công việc mới, một cái người yêu mới, một cái nói chung là môi trường mới, là mình phải thích nghi. Và khi mình không thích nghi được là mình rất khó để mình phát triển và mình được người ta yêu mến. Cái thứ 4 như học là khi mà mình làm chủ là nó thật sự như một cái roller coaster. Khi mà mình kinh doanh và mình làm chủ thì nó không phải như mình nghĩ là nó luôn luôn đi lên. Cuộc sống nó luôn luôn đi lên và đi xuống và đi lên và đi xuống, mà y hệt như trong kinh doanh cũng thế. Thì khi là mọi người kinh doanh, mọi người phải biết là mình phải take risk. Mọi người không take risk là mọi người sẽ không có thể phát triển được và không có thể kinh doanh được. Và mọi người biết là khi mà mọi người phát triển rất là nhiều, có đến lúc mọi người cũng sẽ phải đi xuống. Nhưng mọi người lúc mà mọi người decrease cái sự nghiệp của mình thì mình sẽ làm gì? Thì mọi người cũng phải get ready cho những cái việc đi lên đi xuống trong cái sự nghiệp của mình. Vì thế mọi người đừng có sợ, mọi người phải be strong và cố gắng lên. Quan trọng nhất mình nghĩ là trong sự nghiệp khi mà mình mình làm chủ, hay là mình gọi là
tự làm chủ cho con người của mình hay là trong công việc của mình ấy, là mình phải có gọi là kỷ luật và mình phải đều đặn với công việc của mình, gọi là consistency. Cái đấy là những hai cái điều mà Nhi nghĩ là trong cả cuộc sống của Nhi giúp cho Nhi thành công trong những gì Nhi làm. Kỷ luật và consistency. Vì tài chính Nhi rất quan trọng. Khi mà mình trẻ thì đôi khi mình cứ nghĩ là mình kiếm 10 đồng là mình tiêu 10 đồng. Nhưng không, quan trọng là mình kiếm 10 nhưng mình chỉ tiêu 2. Mọi người phải biết tiết kiệm tiền, mọi người phải biết quản lý cái tài chính của bản thân mình. Không phải là mọi người theo cảm xúc của mình. Tại vì khi mà tài chính hay mọi thứ trên thế giới, kinh doanh, Covid hay là mọi thứ nó đi xuống thì mình phải có những cái gọi là safety để mình có thể mình lo cho bản thân mình được nữa, hay là giúp đỡ cho gia đình của mình. Vì thế mọi người hãy kiểu quan tâm đến tài chính của mình mà đừng có kiểu tiêu pha mà không để ý. Thế Nhi trong cả cái tuổi trẻ của Nhi là Nhi luôn luôn Nhi hay muốn chứng minh với bố mẹ của Nhi là Nhi là một người giỏi. Nói chung là như thế. Tại vì bố mẹ Nhi cũng là những người là dạy dỗ Nhi rất là kỹ nhưng cũng rất là khó tính với Nhi. Và khi mình nhỏ thì có vẻ là mình cảm thấy luôn mình không được kiểu mọi người để ý mình và mọi người không nghĩ là mình có thể làm được cái điều đó. Nhưng vì thế cả cái thanh xuân của Nhi luôn luôn Nhi phải proof và phải gọi là tiếng Việt Nam là phải chứng minh với gia đình của Nhi là Nhi có thể làm được. Nhưng đến cuối ngày mình chứng minh cho mọi người làm gì? Mình không phải cứ chứng minh cho ai hết. Mình làm vì mình làm cho bản thân mình. Mà mình làm đến đâu mà mình cảm thấy mình làm đủ là được. Mọi người đừng làm quá đà, đừng làm cho bản thân mình bị suffer. Nói chung là như thế. Và cái mà Nhi nghĩ quan trọng nữa là cái sức ảnh hưởng và cái sức nổi tiếng nó không phải là cái mà mình nghĩ là như thế. Có rất nhiều người trẻ và bản thân Nhi cũng thế, là mình muốn nổi tiếng, mình muốn rất nhiều người chú ý đến mình. Nhưng mọi người phải biết là đi kèm theo với cái sự ảnh hưởng và sự nổi tiếng nó sẽ đi kèm với rất là nhiều thứ khác nữa. Cuộc sống mình luôn luôn có hai mặt, nó sẽ không bao giờ hoàn hảo. Vì thế mọi người phải ready với tất cả những gì mọi người sẽ phải hy sinh cho cái việc đấy. Và cái mà Nhi nghĩ là mình mất nhiều nhất khi mình nổi tiếng là gọi là sự độc lập và freedom. Freedom với tất cả mọi thứ luôn. Listen to your body là Nhi nghĩ là mình phải lắng nghe cái cơ thể của mình, sức khỏe của mình. Sức khỏe của mình là tất cả mọi thứ. Khi mọi người có tất cả trên thế giới này, mọi người có bao nhiêu tiền luôn, nhưng mọi người lại không có sức khỏe thì mọi người cũng không enjoy được cái số tiền đấy và cũng không enjoy được cái sự nghiệp của mình. Vì thế mọi người hãy quan tâm đến sức khỏe của mình và listen to your body. Và cuối cùng là learn to say no. Nhi là cái đấy là cái bài học mà lớn nhất trong tuổi 20 của Nhi, là cái khi mình học say no. Không phải luôn luôn mình phải nói yes, yes, yes. Mọi người rủ đi chơi là yes, yes, yes. Mọi người nói là làm cái này làm kia là yes, yes, yes. Hay là mọi người nói là nói chung là nhiều thứ, nhưng ý là cái mà mình nghĩ là mình không làm được nổi và mình không có thể vượt được nổi thì mình hãy nói say no. Nếu mình cảm thấy hôm nay mình bận, mình không có thời gian để giúp người này giúp người kia, hay mình đi chơi đây đi đó, thì mình hãy say no. Khi mình cảm thấy mình đang mệt mỏi và mình cần nghỉ ngơi thì mình hãy say no. Không phải mình đang mệt mỏi, mình đang sức khỏe, mình đang ốm bệnh nhưng mình vẫn phải làm này, vẫn phải làm cái kia, mình vẫn yes, yes, yes everywhere. Nghĩ là cái đấy là cái bài học của Nhi. Tại vì bản thân Nhi cũng là một cái câu gọi là people pleaser, là luôn luôn phải kiểu đáp ứng cho tất cả những người khác, nhưng đến cuối ngày bản thân mình là cái người không được vui. Và mọi người cũng đôi khi cũng phải nghĩ bản thân mình một tí. Nhưng nghĩ là cái mà mình học trong tuổi 20 là mình cũng phải ích kỷ bản thân mình một tí, một chút thôi, chỉ cần 10% mình nghĩ bản thân mình là cũng đủ rồi. Nhi là một người Nhi luôn luôn nghĩ người ta, nghĩ mọi người xung quanh của Nhi quên bản thân mình. Nhưng cái mà Nhi nghĩ Nhi học trong tuổi 20 là mình cũng phải nghĩ bản thân mình một chút nào đó. Tại vì khi mà mình không vui, mình không hạnh phúc, mình không happy, mình không có sức khỏe tốt thì mình cũng chả có đáp ứng cho ai được cái gì hết. Vì thế mọi người hãy nghĩ bản thân mình, quan tâm bản thân mình và sức khỏe tinh thần, sức khỏe vì bên ngoài đến bên trong. Và Nhi mong là mọi người sẽ luôn luôn ủng hộ Nhi trên hành trình của Nhi. Dù Nhi 20 hay 30 mọi người cũng sẽ luôn bên cạnh Nhi để có thể xem là cuộc sống mình sẽ như thế nào. Life is a journey, mình còn rất là nhiều thời gian để mình có thể đạt được đam mê của mình. Vì thế mọi người hãy tích cực và luôn luôn cố gắng nhé. Love you, bye bye. Comment below nếu mọi người có câu hỏi gì nhé.